Sau đây bên em xin khởi động máy và test thử cắt cây luôn cho anh chị tham khảo xem dòng máy này khởi động dễ đến mức nào nhá. Lưu ý là phải trước khi cắt cây là kéo móc phanh rồi cho em. Ok. Đấy, với đường kính là 50 cm nhá. Đấy, cắt rất ngọt.